Trời ơi, dỗ em mệt quá đổ mồ hôi luôn. Hết khóc chưa? Hết chưa? Hôn em đi, Khoa hôn em đi. Có sao không? Hôn em đi. Đừng ấy. Để hôn mặt em, hôn tay, hôn chân em đây. Đúng rồi. Em đừng khóc nha. Để em khóc á. Hôn em đi.